Unimaginable fate, it would be me as it could be you too. January 2003. Just after the New Year celebration, Donald came back from London with a lot of gifts for the community. Some of the packages include clothes, shoes, and smartphones. Donald offered everything to the community members present that what left for himself was nothing. The wife, Mama, was not at peace with it and she said, "How could you do that? Are you Father Christmas? Even Father Christmas doesn't share gifts in January." In reply, "I am blessed and what I came home with are just a few things. There is no need to be stingy when you are already blessed." In anger, she aired, "I cannot sit down here and watch you share everything without anything left for me and my children." As Mama was still boiling her head over the packages, there came a young man called Damien, who has not received anything but he heard that Donald has just returned from London and he came rushing to receive his share as it's always done by Donald every year he comes back to celebrate the New Year in the village. It was unfortunate to hear that everything has been given out. On seeing Damien, Mama started again, "What have you come to do here? You always flood people's home as if you had given them anything to keep for you." As if that wasn't enough, she added, "If you know what is good for you, at the count of 5, make sure you would have turned your face towards where your back is facing and go back to wherever you came from." Donald heard her and came out. He found that the wife has been harsh on the young man and said, "It is enough, my dear, let him be. Young man, I am sorry for the embarrassment. Kindly come tomorrow," he pleaded. "I will be going to the city market to get more gifts. I will reserve better ones for you specifically." Damien replied politely, "It is all right, sir, I am grateful." The next morning, Donald prepared for the shopping but the wife refused to go with him. "I am not going with you unless you promise me that you are not going to buy anything for anyone in this community again. They are just opportunists and what you have given to them is enough already." "My dear, leave that for me to worry about it," the husband replied. "I cannot leave you alone because they have never participated in anything about your progress, most especially when you were toiling to become who you are today. Now, they have come to reap from where they have not planted." Donald assured her and after some time said, "Why do you hate giving others a second chance to learn from their past and brighten their future?" He added on, "What does it profit you to eat alone while others are starving and you throw food to dogs and cats? I am surprised you have forgotten so soon where we came from, but nature granted us a second chance. More instances if you don't remember how you were thrown out of the office and later on was called to the office to work again. I can recall vividly how you were moving around doing good deeds and praying for what you did. Fortunately, you got your job back. Afterwards, you stooped doing good and turned to what I don't know." Mama went into the bedroom, sat on the bed and wept bitterly. For some time, the husband stood aloof and watched her cry. Finally, he went closer and comforted her. Then, she said, "I was just been carried away by the ego of where I have reached, forgetting that I was as well given a second chance to work regardless of the heinous offenses that would have taken me into life imprisonment." She furthers, "I shall be the one to get a precious gift for that young man I embarrassed yesterday. He deserves a second chance and besides, it must be something so costlier to make amends with him." After the discussion, they went to the market together. As they were going, they met a group of people beating a man who has stolen from the neighborhood. Donald and the wife came down from the car and approached them calmingly. For an hour, they were still there trying to rescue that man from being killed. He pleaded for his cause and they accepted to give that man another chance on one condition, that Donald must pay for what Mark had stolen. Donald asked the wife to get the amount they demanded and handed it over to them. It didn't end there. Donald as well took him to the hospital for treatment because he was already bruised everywhere. Soon, they left the hospital and continued to the market. They spent a few hours than expected at the market and they came. Behold, Damien was already in the compound waiting for their arrival. When he noticed that Donald was with his wife, he trembled but Mama came out of the car and told him, "Be calm, I can feel your fear." "Do you mean it?" Damien retorted. "Come on, you have one favor from us," Mama replied. "No, I don't believe this, after all the..." "Calm down, my dear. You deserve a second chance. I remembered a saying that, he who feeds others with pebbles should expect rock. Số phận không thể tưởng tượng nó sẽ là tôi cũng như nó có thể là bạn.
Tháng 1 năm 2003, ngay sau lễ đón năm mới, Donald trở về từ London với rất nhiều quà tặng cho cộng đồng. Một số gói bao gồm quần áo, giày dép và điện thoại thông minh. Donald đã cống hiến mọi thứ cho các thành viên cộng đồng, có mặt rằng những gì còn lại cho bản thân anh chẳng là gì cả. Người vợ, Mima, không hài lòng với điều đó và cô ấy nói, làm thế nào mà bạn có thể làm điều đó? Bạn có phải là Father Christmas? Ngay cả Father Christmas cũng không chia sẻ quà vào tháng riêng. Đáp lại, tôi có phước và những gì tôi về nhà chỉ là một vài thứ. Không cần phải keo kiệt khi bạn đã có phước. Trong cơn tức giận cô lên tiếng, tôi không thể ngồi đây và nhìn anh chia sẻ mọi thứ mà không để lại gì cho tôi và các con. Khi Mima vẫn còn đang sục sôi vì đống gói hàng thì có một người đàn ông trẻ tên là Damien, anh ta chưa nhận được bất cứ thứ gì nhưng anh ta nghe tin Donald vừa trở về từ London và anh ta vội vã đến nhận phần của mình như việc Donald thường làm hàng năm. Anh ấy trở lại để ăn mừng năm mới trong làng. Thật không may khi biết rằng mọi thứ đã được đưa ra. Khi nhìn thấy Damien, Mima bắt đầu lại. Bạn đến đây làm gì? Bạn luôn lũ lượt kéo mọi người về nhà như thể bạn đã cho họ bất cứ thứ gì để giữ cho bạn. Như thể điều đó vẫn chưa đủ, cô ấy nói thêm, nếu bạn biết điều gì tốt cho bạn, khi đếm đến 5, hãy đảm bảo rằng bạn sẽ quay mặt về phía lưng bạn đang quay và quay lại nơi bạn đến. Donald nghe thấy cô ấy và đi ra. Anh ta thấy rằng người vợ đã gay gắt với người đàn ông trẻ tuổi và nói. Thế là đủ rồi anh yêu, để anh ta như vậy. Anh bạn trẻ, tôi xin lỗi vì sự xấu hổ. Vui lòng đến vào ngày mai, anh ta cầu xin, tôi sẽ đi chợ thành phố. Để nhận được nhiều quà hơn, tôi sẽ dành riêng những món quà tốt hơn cho bạn. Damien trả lời một cách lịch sự, không sao đâu thưa ngài, tôi rất biết ơn. Sáng hôm sau, Donald chuẩn bị cho việc mua sắm nhưng người vợ không chịu đi cùng. Tôi sẽ không đi cùng bạn trừ khi bạn hứa với tôi rằng bạn sẽ không mua bất cứ thứ gì cho bất kỳ ai trong cộng đồng này nữa. Họ chỉ là những kẻ cơ hội và những gì bạn cho họ là quá đủ rồi. Em ơi, để đó anh lo, người chồng đáp. Tôi không thể để bạn một mình bởi vì họ chưa bao giờ tham gia vào bất cứ điều gì về sự tiến bộ của bạn, đặc biệt là khi bạn đã phải vất vả để trở thành như ngày hôm nay. Bây giờ, họ đã gặt hái từ nơi họ không gieo. Donald tránh mặt cô ấy và sau một thời gian nói, tại sao bạn ghét cho người khác cơ hội thứ hai để học hỏi từ quá khứ của họ và làm tươi sáng tương lai của họ? Cho chó và mèo, tôi ngạc nhiên là bạn đã sớm quên chúng ta đến từ đâu nhưng thiên nhiên đã ban cho chúng ta cơ hội thứ hai. Nhiều trường hợp hơn nếu bạn không nhớ mình đã bị đuổi ra khỏi văn phòng như thế nào và sau đó được gọi đến văn phòng để làm việc lại. Tôi có thể nhớ lại một cách sống động bạn đã làm những việc thiện và cầu nguyện cho những gì bạn đã làm như thế nào. May mắn thay, bạn đã lấy lại được công việc của mình. Sau đó, bạn khom lưng làm điều tốt và quay sang điều tôi không biết. Mima đi vào phòng ngủ, ngồi trên giường và khóc lóc thảm thiết. Có lúc người chồng đứng xa nhìn chị khóc, cuối cùng anh lại gần và an ủi cô. Sau đó cô ấy nói, tôi bị cuốn đi bởi bản ngã về nơi mà tôi đã đạt đến mà quên mất rằng tôi cũng được trao cơ hội thứ hai để làm việc bất kể những tội ác tày trời có thể khiến tôi phải ngồi tù chung thân. Cô ấy nói thêm, tôi sẽ là người để có được một món quà quý giá cho người thanh niên mà tôi đã xấu hổ ngày hôm qua. Anh ấy xứng đáng có cơ hội thứ hai và bên cạnh đó. Nó phải là một thứ gì đó đắt hơn để sửa đổi với anh ấy. Sau khi thảo luận, họ cùng nhau đi chợ. Khi đang đi, họ gặp một nhóm người đang đánh một người đàn ông ăn trộm của khu phố. Donald và vợ bước xuống xe và điềm tĩnh đến gần họ. Trong 1 giờ, họ vẫn ở đó cố gắng giải cứu người đàn ông đó khỏi bị giết. Anh ta cầu xin chính nghĩa của mình và họ chấp nhận cho người đàn ông đó một cơ hội khác với một điều kiện là Donald phải trả giá cho những gì Mark đã đánh cắp. Donald yêu cầu người vợ lấy số tiền họ yêu cầu và giao cho họ. Mọi chuyện không kết thúc ở đó, Donald cũng đưa anh ta đến bệnh viện để điều trị vì anh ta đã bị bầm tím khắp nơi. Ngay sau đó, họ rời bệnh viện và tiếp tục đến chợ. Họ đã dành vài giờ hơn dự kiến ở chợ và họ đã đến. Kìa, Damien đã ở trong khu nhà chờ họ đến. Khi nhận thấy Donald đi cùng vợ, anh run rẩy nhưng Mima bước ra khỏi xe và nói với anh, hãy bình tĩnh. Tôi có thể cảm nhận được sự sợ hãi của anh. Có ý tứ, Damien vặn lại, nào, bạn đã giành được sự yêu ái từ chúng tôi, Mima trả lời. Không, tôi không tin điều này, sau tất cả. Bình tĩnh nào em yêu, bạn xứng đáng có cơ hội thứ hai. Tôi nhớ một câu nói rằng, người cho người khác ăn đá cội sẽ mong đợi đá.